Vlogger Ả Rập sốc nặng, tôi tưởng ở Việt Nam nghèo, ai ngờ làng Hồi giáo ở đây giàu và hạnh phúc đến vậy. Các bạn thân mến, biết không, người ta cứ nghĩ đạo Hồi là chuyện ở đâu xa lắm, ở Ả Rập, ở Dubai, ở giữa sa mạc nắng cháy ra, chứ làm gì có ở Việt Nam. Vậy mà ngay giữa làng quê Việt Nam lại có một ngôi làng Muslim yên bình, sung túc và đức hạnh đến khó tin. Không có tòa nhà cao tầng, không có siêu xe bóng loáng, chỉ có đồng lúa xanh, hồ nước trong veo và những nụ cười thật lòng. Thế mà một vlogger Hồi giáo từ Trung Đông lại phải xin ở rể luôn. Câu chuyện nghe như đùa, nhưng thật đấy. Trong hành trình ngày thứ 22 ở Việt Nam, anh chàng vlogger ấy quyết định rời thành phố, men theo những con đường làng nhỏ, tìm đến một cộng đồng Hồi giáo sinh sống giữa vùng quê Việt Nam. Anh muốn khám phá xem người Muslim ở đây sống ra sao, có giữ được tín ngưỡng của mình không, và điều gì khiến họ được gọi là người Hồi giáo giàu có nhất vùng. Nhưng cái anh tìm thấy lại không phải là vàng bạc hay của cải, mà là một cuộc sống đậm nghĩa, đầy nhân duyên và giàu có trong tâm hồn. Giữa tiếng gà gáy sáng, khói bếp vờn lên từ căn bếp nhỏ, cụ bà 90 tuổi nấu ăn bên giếng nước. Bên cạnh là đàn cừu, đàn bò, mấy đứa cháu cười đùa, anh vlogger chỉ biết thốt lên, Subhanallah, thật là thiên đường trên mặt đất. Và cũng từ giây phút đó, anh nhận ra, đôi khi, để thấy thế nào là bình yên, người ta không cần đi xa, chỉ cần đến Việt Nam. Assalamu alaikum, chào mọi người, giọng anh vlogger vang lên qua ống kính, vừa thân thiện vừa háo hức. Hôm nay, anh nói, sẽ là một ngày thật đặc biệt, bởi anh sẽ ghé thăm một ngôi làng Muslim ngay tại Việt Nam, nơi được người dân trong vùng gọi vui là trang trại Hồi giáo lớn nhất miền quê. Không phải ở Malaysia, cũng chẳng phải ở Ả Rập Saudi, mà chính giữa một vùng đất hiền hòa, yên ả, nơi tiếng gà gáy xen lẫn tiếng kinh Quran mỗi buổi chiều. Đồng hành với anh hôm nay là hai người phụ nữ đặc biệt, Saliema, cô giáo Quran biết tiếng Anh, hiền lành và luôn nở nụ cười nhẹ, cùng Zainab, cô gái Muslim từng làm việc ở Ả Rập Saudi, nói được cả tiếng Ả Rập lẫn tiếng Việt. Cả hai sẽ giúp anh làm cầu nối, để chuyến đi hôm nay vừa khám phá được cuộc sống, vừa hiểu thêm về đức tin của những người Hồi giáo Việt Nam. Ba người cùng lên xe máy, bắt đầu hành trình men theo những con đường nhỏ uốn lượn giữa đồng ruộng. Hai bên là ruộng lúa xanh mướt trải dài, thấp thoáng bóng mấy chú bò gặm cỏ và những người nông dân đội nón lá đang cấy lúa dưới ánh nắng. Gió thổi mát rượi, mang theo hương đất, hương rơm, hương của sự sống thật thà mà anh bảo ở Ả Rập không thể tìm thấy. Anh vừa cầm camera vừa nói, giọng anh vui tươi mà chân thành, các bạn thấy không, ở đây không có tòa nhà cao tầng, không có siêu xe hay trung tâm thương mại, nhưng lại có điều mà Dubai không bao giờ mua được. Đó là sự thanh thản trong tâm hồn. Anh mỉm cười, nói như đang kể cho khán giả, tôi không nghĩ Việt Nam lại có một nơi thế này. Giữa làng quê, đạo Hồi và văn hóa Việt hòa quyện tự nhiên đến mức khó tin. Không sự xa cách, không tách biệt, chỉ có niềm tin và lòng nhân hậu. Zainab chỉ tay về phía trước, cười nói, kia kìa, sắp tới rồi, đó là chợ Muslim của làng, mình ghé mua ít đồ nấu ăn rồi mới vào trang trại. Anh gật đầu, nhìn quanh một vòng, giọng đầy thích thú, Subhanallah ở đây đẹp như tranh. Tôi tưởng mình đang ở miền quê Mã Lai, nhưng hóa ra đây lại là Việt Nam, đất nước mà người ta nói nhỏ bé, nhưng lại chứa đựng cả sự vĩ đại trong tâm hồn. Anh cười, khẽ nói thêm, hôm nay chắc chắn sẽ là một ngày không thể quên. Sau hơn nửa tiếng bon bon trên đường làng, cuối cùng cả nhóm cũng dừng lại ở một khu chợ quê nhỏ, chỉ rộng vài dãy sạp, mái tôn cũ kỹ, nền đất lấm lem nhưng ngập tràn tiếng nói cười rộn ràng. Anh vlogger tắt máy, hít một hơi thật sâu rồi quay sang máy quay, cười tươi, đây là chợ làng Muslim Việt Nam. Trời ơi, nhìn thôi là muốn quay hết luôn. Cảm giác như quay ngược thời gian về 50 năm trước, nhưng lại ấm áp lạ thường. Trước mắt anh là những cô, những mẹ người Việt đội nón lá, quấn khăn hijab gọn gàng, ngồi bên rổ rau xanh mướt, mấy bó hành tím, những trái ớt đỏ rực. Mùi khói than, mùi cá khô, mùi bắp luộc quyện lại thành thứ mùi quê đặc trưng, vừa dân dã vừa thân thương. Anh giơ máy quay lia chậm, vừa nói vừa kể như đang tâm sự với khán giả, các bạn nhìn này, mọi người đều là Muslim, nhưng vẫn giữ nếp sống Việt Nam, nói tiếng Việt, đội nón lá, bán rau củ tự trồng. Không có hàng nhập, không có đồ xa xỉ, chỉ có những gì họ gieo, họ gặt, họ sống bằng chính đôi tay mình. Một cô bán hàng tươi cười bước tới, chia ra rổ cà tím và rau muống, nói bằng giọng miền Tây đặc sệt, anh ơi, mua rau đi, mới hái sáng nay đó. Anh ngơ ngác quay sang Zainab cầu cứu, cô cười, cô ấy bảo anh mua rau đi, rau sạch lắm. Người Việt sống rất thật, mình là khách mà họ còn muốn tặng. Ở thành phố, có khi mua chai nước cũng bị nói thách, còn ở đây, chỉ có tình người. Anh nói khẽ, đây là lần đầu tiên trong đời tôi thấy một nơi mà Hồi giáo và văn hóa Việt hòa quyện đẹp đến vậy. Không ai tách biệt,
Không ai xa lạ. Họ cùng sống, cùng cười, cùng tin, cùng sẻ chia. Sau gần 1 tiếng lang thang trong chợ, anh và 2 cô phiên dịch mua đầy đủ rau củ, bánh ngọt, thịt bò, gà và ít đồ Hà Lan để chuẩn bị cho bữa trưa. Cô Saliema, giáo viên Quran, vừa chọn hàng vừa quay sang nói nhỏ. Hôm nay mình sẽ nấu món Hà Lan đúng kiểu Việt Nam nha. Thịt bò, hành, tỏi, ớt nhưng tất cả đều sạch và được giết mổ đúng nghi lễ. Anh gật gù, cười nhẹ, perfect. Ăn theo kiểu Muslim mà vẫn mang hương vị Việt, chắc chắn sẽ là bữa trưa đáng nhớ nhất trong đời tôi. Sau khi rời khu chợ, chiếc xe máy nhỏ đưa cả nhóm đi sâu hơn vào làng. Đến cổng một khu đất rộng, Saliema mỉm cười nói, đây là trang trại lớn nhất làng, thuộc về một gia đình Muslim giàu có và rất hiếu khách. Anh vlogger mở to mắt ngạc nhiên, Subhanallah. Tôi chưa từng nghĩ giữa nông thôn Việt Nam lại có một nơi chủ phú như thế này. Trước mặt anh là một trang trại rộng mênh mông, có chuồng bò, cừu, ao cá, giếng nước và vườn cây trái sum xuê. Cụ ông bước ra đón khách, gần 90 tuổi mà vẫn khỏe mạnh, nụ cười hiền hậu. Assalamu alaikum, anh chào, cụ đáp bằng tiếng Việt, vô nhà đi con. Ngay sau đó, cụ bà cũng bước ra, nhỏ nhắn, đội khăn hijab màu nâu, ánh mắt hiền từ. Zainab giới thiệu, đây là mẹ em, người Muslim lớn tuổi nhất vùng này. Cụ bà kể chuyện mẹ mình mới theo đạo hồi một ngày trước khi mất, hưởng thọ 102 tuổi. Anh vlogger xúc động nói, một cái kết thật đẹp, tin rồi ra đi, thanh thản như chính nụ cười của bà. Đi dạo quanh trang trại, anh vừa quay vừa suýt xoa, từ bò, cừu đến gà, vì tất cả đều do họ tự nuôi, tự chăm. Nếu ở Dubai có mảnh đất thế này, chắc tôi thành triệu phú rồi. Cụ bà cười hiền, ở đây giàu không phải vì tiền, mà vì có bình yên. Câu nói khiến anh lặng người. Trước khi vào nhà, bà đùa, bà có 3 phòng trống, với lại có con gái chưa chồng, con ở lại đây đi. Anh bật cười, nếu được, con ở liền. Khi mặt trời lên cao, cụ bà Muslim hiền hậu gọi mọi người vào bếp chuẩn bị bữa trưa. Căn bếp nhỏ nằm ngay sân sau, chỉ là vài viên gạch xếp lại, một cái nồi gang đen nhẻm và bó củi khô. Khói bắt đầu bốc lên, mùi hành, tỏi phi thơm nước mũi. Anh vlogger cầm máy quay, vừa cười vừa nói, đây mới là nấu ăn thật sự, không bếp từ, không nồi điện, chỉ có lửa, mồ hôi và niềm vui. Cụ bà vừa nhóm củi vừa nói gì đó bằng tiếng Việt, Zainab dịch lại, bà nói nếu anh ở lại đây làm rể, thì phải biết nấu cơm bằng củi. Anh bật cười lớn, điêu luôn, chỉ cần cho con miếng đất và bò là được. Không khí trong sân vừa rộn ràng vừa ấm cúng. Cụ ông ngồi dưới tán cây chặt rau, Saliema và Zainab thì băm thịt, rửa rau, còn anh lo tiếp củi. Tiếng cối đá giã hành vang lên cộp cộp xen lẫn tiếng chim hót, tiếng gà kêu. Anh nói với khán giả, ở thành phố người ta xay hành bằng máy, còn ở đây họ giã bằng tay, nhưng mùi hương và tình cảm thì không gì so được. Cái mùi khói này chắc chắn sẽ là thứ khiến tôi nhớ Việt Nam nhất. Khi nồi thịt bò Hà Lan sôi lục bục, mùi thơm lan khắp sân, anh vừa quạt lửa vừa nói, ở đây, mọi thứ đều tự nhiên, rau trong vườn, thịt từ trang trại, nước từ giếng. Họ không cần siêu thị, vì tự họ đã là một thế giới đủ đầy. Cụ bà dọn cơm ra chiếu đặt dưới gốc cây. Bữa trưa đơn giản nhưng đầy đặn, thịt bò xào, gà luộc, rau luộc chấm muối, cơm trắng dẻo và ấm. Anh ngồi giữa hai cụ, nói nhỏ, nếu hạnh phúc có mùi, chắc là mùi khói bếp hôm nay. Mọi người ăn uống vui vẻ, tiếng cười xen lẫn tiếng gió lùa qua tán cây. Anh kể với khán giả, người ta đi khắp nơi tìm nhà hàng sang trọng, mà quên rằng bữa cơm ngon nhất là bữa cơm được nấu bằng tấm lòng. Sau khi ăn xong, cụ bà pha trà, rót ra từng ly nhỏ. Hương trà xanh quyện với mùi cỏ, mùi nắng chiều. Anh nhấp ngụm nhỏ, nhìn quanh trang trại rồi thở dài, ở đây, người ta không cần nhiều, nhưng luôn đủ. Có đất, có nụ cười, có niềm tin. Giàu có chính là như vậy. Chiều buông nhẹ trên cánh đồng. Ánh nắng vàng cuối ngày trải dài lên những mái nhà nhỏ, soi xuống mặt hồ phẳng lặng phản chiếu bóng cây. Sau bữa cơm, cụ bà Muslim mời anh vlogger cùng Zainab ra bờ hồ ngồi uống trà. Không khí mát rượi, yên ả đến mức chỉ nghe được tiếng gió và tiếng chim ríu rít gọi nhau. Anh cầm máy quay, giọng anh chậm lại, có lẽ đây là khung cảnh bình yên nhất tôi từng thấy trong đời. Ở Dubai, người ta trả cả nghìn đô để nghỉ trong resort, còn ở đây, chỉ cần một tách trà, một nụ cười là đã đủ hạnh phúc. Cụ bà mỉm cười, tay cầm ly trà nhỏ, nói với Zainab, tuần sau mẹ đi Mỹ thăm con trai, lâu lắm rồi chưa gặp. Khi Zainab dịch lại, anh vlogger tròn mắt, mẹ đi Mỹ luôn à? Subhanallah. Mẹ có trang trại ở Việt Nam, con ở Mỹ, đúng là người phụ nữ hạnh phúc nhất thế giới rồi. Cụ bà khẽ cười, hạnh phúc không phải vì có nhiều, mà vì biết đủ. Có con cháu khỏe mạnh là ơn của Allah rồi.
Anh gật đầu, im lặng vài giây, rồi nói, đúng thật, giàu nhất là khi lòng mình yên. Cả nhóm cùng đi dạo quanh hồ, nước trong vắt, phản chiếu bầu trời và những con vịt bơi chậm rãi. Anh vừa quay vừa nói, các bạn thấy không, ở đây mọi thứ đều đến từ đất. Người ta không tranh, không đua, không ồn ào, vậy mà vẫn sống sung túc. Thật ra hạnh phúc chưa bao giờ cần to tát, nó chỉ đơn giản là được sống bình yên giữa thiên nhiên. Trước khi rời đi, cụ bà pha thêm ly trà nóng, đặt vào tay anh, uống đi con, để nhớ Việt Nam. Anh khẽ cúi đầu, cảm ơn mẹ, con sẽ nhớ mãi. Rồi anh ngồi lên xe, ngoái lại nhìn, cụ bà vẫn đứng ở hiên nhà, tay vẫy nhẹ trong nắng chiều. Anh nói trong video, giọng chậm rãi, tôi từng nghĩ muốn thấy thiên đường thì phải đi xa, nhưng giờ tôi biết, đôi khi thiên đường chỉ là một ngôi làng nhỏ, một nụ cười và một tấm lòng. Chiếc xe chạy dần xa, bỏ lại khung cảnh yên bình phía sau. Tiếng gió hòa vào tiếng cầu nguyện vang lên khẽ khàng, như lời chào tạm biệt của làng Muslim Việt Nam dành cho người lữ khách đến từ sa mạc. Có những chuyến đi chỉ dài vài tiếng, nhưng đủ để thay đổi cả cách người ta nhìn về cuộc sống. Với anh vlogger Hồi giáo ấy, Việt Nam không chỉ là một đất nước đẹp, mà là nơi anh tìm lại được sự bình yên trong tâm hồn, thứ mà cả thế giới hiện đại đang đánh mất. Giữa làng Muslim nhỏ bé, cụ bà 90 tuổi vẫn nhóm bếp bằng củi. Cụ ông vẫn dắt bò ra đồng, bọn trẻ vẫn tắm ao, và cả làng vẫn sống thong thả, vui vẻ, không ồn ào mà vẫn tràn đầy niềm tin. Anh nói một câu khiến nhiều người phải suy nghĩ, nếu thiên đường có thật, chắc cũng giống như buổi trưa hôm nay ở Việt Nam. Ở nơi ấy, con người không cần giàu để hạnh phúc, mà hạnh phúc chính là được sống đúng nghĩa, có đất để trồng, có người để thương, và có niềm tin để bám vào mỗi ngày. Và bạn biết không, có lẽ Việt Nam đẹp nhất không nằm ở cảnh vật, mà nằm ở chính con người, những nụ cười hiền lành, những bàn tay lam lũ mà ấm áp, những tấm lòng luôn sẵn sàng mở rộng để đón khách lạ như người nhà. Thế giới ngoài kia có thể ồn ào, nhưng chỉ cần một lần đặt chân về miền quê Việt Nam, bạn sẽ hiểu thế nào là giàu có thật sự. Nếu bạn cũng tự hào vì Việt Nam thân thiện và bình yên đến vậy, hãy để lại một bình luận, nhấn like và đăng ký kênh để cùng mình lan tỏa những câu chuyện ấm lòng như thế này nhé. Vì đôi khi, chỉ cần một cú click nhỏ, bạn đã góp phần giúp cả thế giới thấy rằng Việt Nam không chỉ đẹp mà còn đáng yêu đến lạ.